Và mọi người cùng chiêm ngưỡng siêu topping của chị nha. Đầu tiên đây là càng cúm. Đây thêm cái cây phần cây gà. Rồi. Ủa cái này em đâu thấy trong menu đâu. Cái này là chị mới hả? Còn đây là còi sò điệp CM. Đó là còi sò điệp CM. Còn này là bào ngư. Thì trong ly súp là gồm có nấm. Hai hộp này bỏ theo hết không? Bỏ đều nhau. Rồi. Sa tế là nhà mình làm luôn hả chị? Sa tế tất cả nhà đều làm hết. Dạ. Chào buổi sáng tất cả mọi người. Hiện tại thì Phú đang ở Quang Trung, quận Gò Vấp. Bên tay trái mình là chợ Hạnh Không Tây. Mình mới đi được nửa đường thôi. Ngày hôm nay về sớm mình đi tới quận 12 để quay chia sẻ món của mọi người. Lê Văn Thọ. Lê Văn Thọ. Trái lên cầu Quân. Chỉ còn lên một cái cầu nữa là đúng rồi. Cầu Trường Đai. Cầu Trường Đai. Rồi sau khi qua cầu vượt Tân Tới Hiệp, chúng ta sẽ đến đường Lê Văn Khương. Chỉ là 110 Lê Văn Khương. Đó kìa kìa. Đây là bán men về. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Ngày hôm nay thì Phú đi khá là xa và lúc sáng sớm ở địa chỉ là 112 đường Lê Văn Khương, KP1 phường Thới An, quận 12 để đi ăn súp cua. Thì ở đây có bán từ sáng và buổi chiều nữa, nhưng mà buổi chiều thì đứng mà mình quay buổi chiều mà đi đường này lúc về á nó kẹt xe và nó in ỏi, nó ồn lắm, cho nên buộc vào mình phải đi sáng thật là sớm để quay chia sẻ cho mọi người. Rồi thì có tên là súp cua dì Ba, không chi nhánh. Lý do mà mình đến đây để mình trải nghiệm thử cái món súp cua này là vì ở đây bán rất là nhiều topping. Phải nói là chắc là cũng hơn 20 loại topping trong một cái súp. Mà có những cái topping mà Phú chưa thấy bao giờ là bán trong cái súp cua mà ở vỉa hè như vậy. Rồi mời cả nhà chúng ta cùng vào trong tìm hiểu nha. Nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Đây là cái phần súp này là bao nhiêu chị? 20.000 em. 20.000 là phần súp bình thường. Hộp nhỏ 20, hộp lớn là 25. Dạ. Đó là súp truyền thống. Nó gồm có cua, có trứng cút, có sụn gà, có bắp, cà rốt, đồ đầy đủ á. Ủa, sụn gà ở trong súp á hả chị? Sụn gà trong đây luôn. Ồ. Bỏ ớt luôn hả em? Khả năng cay khóc luôn á. Đây là chị Trúc đứng bán. Bây giờ chắc em thấy ở ngoài để là súp bán 24/24 hả chị? Đúng rồi. Rồi cái giờ đúng chắc phải có nghỉ chứ giờ nào đúng không chị? Thì nói chung là sáng á, là 6 giờ dọn ra. Dạ. Tới 9 giờ dọn vô. 9 dạ. giờ dọn vô là bán online, bán cho khách. Bán online. Giờ nhắc cái bán được không? Dạ. Rồi cũng như là khách biết, khách sẽ tới điện thoại. Dạ. Rồi bán app. Những cái app là nó tới nó lấy. App gì chị? Như là app Grab nè, Mamin nè, dạ. Gojek nè, Shopee Food. Shopee Food nè. Bấm súp cua dì Ba là có đúng không chị? Bấm lên súp cua dì Ba là sẽ có. Dạ. Rồi
Có cái số điện thoại nữa nha mọi người, thì đây để Phú đọc số điện thoại là 0938 644 395. Buổi sáng là 6 giờ đến 9 giờ. Rồi buổi chiều là chị bán mấy giờ? Buổi chiều là từ 5 giờ bán, nói chung là đến khi nào hết thì sẽ vô. Dạ. Thường thường là bán là tới 9 giờ, 9 giờ mấy là nó hết rồi, hoặc là 10 giờ. Chị bán mang về thì nha mọi người, không có bàn ghế ngồi lại. Buổi chiều cũng vậy đúng không chị? Buổi chiều cũng vậy. Hỏi có bó con chị? Bỏ chung miếng không? Bỏ họ 25.000, cái truyền thống. Bỏ ớt chung miếng luôn. Đó rồi. Ok, xin mời cả nhà cùng xem ma trận mê cung súp cua dì Ba. Phải nói là lần đầu tiên cô thấy một cái menu súp cua mà nó gọi là đa dạng, nó đủ thứ topping hết cho mọi người lựa chọn. Rất là lạ, có những cái topping rất là lạ nè. Đầu tiên mình đi từ bên đây đi. Đó, súp truyền thống là 20-25 ngàn, ốc heo, rồi trứng bách thảo, có trứng gà non, rồi có bò viên, có mọc viên, bông bóng cá, rồi súp chua trứng cá hồi nữa nè. Trời ơi, lần đầu thấy luôn. Súp viên phô mai tan chải. Rồi những ai thích dạng ăn mấy cái viên ăn lẩu á, gì vậy? Lòng đỏ trứng muối chưng nữa nè. Quá trời, lạ quá. Cái này, một cái mít topping là 61 ngàn, 69 ngàn, 92 ngàn. Súp cua tá lả là có bắc thảo, trứng gà non, ốc heo, bò viên, một thanh cua, bông bóng cá. Và đặc biệt ở đây có một cái nữa là bào ngư. Đây, súp bào ngư cộng sốt XO. Đó, đây là topping ăn kèm với cái đầy đủ cái là giá nha. 5 ngàn, 8 ngàn, thấp nhất là 5 ngàn cho đến 30 ngàn. Wow. Mà mọi người cùng chiêm ngưỡng siêu topping của chị nha. Đầu tiên đây là càng cúng. Dạ. Càng cúng mình ăn chung với nước chấm càng. Dạ. Đây là nước chấm này. Bữa đây là nước chấm này. Đó. Chấm vô chua chua ngọt ngọt, nó rất là ngon. Dạ. Nó thu hút người ăn, thấy không? Thu hút cái khẩu vị của mình. Đây là các gia vị có trong súp nha mọi người. Trong súp. Nấm nè. Đó, thì trong cái súp là gồm có nấm. Hai hộp này bỏ theo hết không? Bỏ đều nhau. Rồi. Sa tế là nhà mình làm luôn hả chị? Sa tế tất cả nhà đều làm hết. Dạ. Bỏ mấy chục. Cái này là ốc heo. Ốc heo gì đựng bịch sẵn ha. Ốc heo mình làm khác với người ta. Ăn rất là thơm, béo thơm, nó không có tanh. Dạng nói chị chung đã là xử cách lý phản hồi lại là ốc heo bên mình ăn rất là thơm. Dạ. Nó không bị tanh. Còn cái này là cua là để mình bỏ lên trên tô súp. Dạ. Trong súp thì cũng có đã nấu có cua rồi. Cái này mình bỏ lên cho nó đẹp, thêm phần hấp dẫn. Cái này của que chân cua. Chân này cua. Còn cái này là bông bóng cá. Cá luôn. Đây là bông bóng cá, còn đây là bắc thảo. Đây là trứng gà non. Đây là trứng cá hồi. Trứng cá hồi. Trứng cá hồi. Còn đây là còi sò điệp size M. Đó là còi sò điệp size M. Còn đây là bào ngư. Bào ngư thì mình ăn kèm với nước chấm sốt SO này. Dạ. Sốt SO là coi như là mình làm ở trong đúng không chị? Mình làm. Là mình rưới vô trong cái súp thôi chị? Không, mình chấm mình ăn, nếu mình thích thì mình sẽ đổ lên trên đó mình ăn. Là cái này cái sốt SO. Cũng như là mình chấm bào ngư vô đây mình ăn, còn nếu như mà mình thích thì mình cứ đổ trực tiếp vô mình sẽ ăn. Dạ. Mà từ đâu chị nghĩ ra cái vụ mà bán quá trời topping vậy vậy? Cái này hả? Do con gái của mình á. Lần đầu tiên em thấy mà một cái xe súp mà coi như là gần như là cả chục loại topping hơn luôn á, mấy chục loại luôn á. Mấy chục loại đó rất là nhiều. Bông bóng cá rồi rồi thêm cái cây gà nữa. Có cái gì cây gà nữa? Đây thêm cái phần cây gà. Rồi. Ủa cái này em đâu thấy trong menu đâu? Cái này là chị mới hả? Sắp sửa đưa vào menu, đang làm menu mới lại. Là làm chính nó bỏ vô súp thôi đúng không chị? Mình làm chính bỏ vô súp nhưng mà mình cũng vô chế biến. Dạ. Cũng có khách ăn phản hồi nói là ăn rất là ngon, không nghe mùi gì hết. Mà nãy giờ thì thấy buổi sáng là em thấy là người ta mua súp truyền thống nhiều hơn. Topping là thường là vào buổi chiều 5 giờ chiều là dọn ra. Hoặc là mọi người thấy mua qua app ha. Mua app. 5 giờ là con gái chị nó bán.
còn buổi sáng là chị bán. Ủa chị, em thấy một món cá nó mắc lắm mà bao nhiêu ký vậy? Chị bán một món cá luôn hả? Nó đến này là con gái chị nó nhập hàng không chứ chị Dạ. không có nhập hàng. Chị chỉ bán cho nó nói chung tất cả hàng đồ là nó nhập về. Dạ. Đó. Rồi mời cả nhà cùng xem là súp. Đó. Đây là nồi súp của mình là trong đây trong là quá trình nấu á, là mình sẽ hầm xương gà, xong rồi mình mới lượt qua. Dạ. Lượt qua xong bắt đầu mình nấu là trong đó là có bắp, cà rốt, thịt gà, rồi sụn gà, rồi trứng cút. Chị múc một muỗng lên cho em coi. Một quá chứ. Có sụn gà ở đây hả chị? Có, đây là sụn gà. Đâu? Đây là sụn gà. Ồ, đây nè. Đó nè, đây là sụn gà. Đó. Múc lên mới thấy được. Đây là trứng cút. Đó. Trứng cút, cà rốt, có bắp. Nói chung là buổi sáng là mình bán hơn cái nồi này. Dạ. Đầy nồi này xong một chút rồi giật là sẽ bỏ ra tiếp nữa. Dạ. Đó, buổi chiều là có thể bán 2 nồi, buổi chiều là lượng khách nó đông hơn. Dạ. Nó đông. Dứt. Rồi món nào? Bây giờ là em đang rất là hoang mang vì quá nhiều món. Nhưng mà chắc em sẽ gọi để em gọi topping riêng đi cho nó dễ. Tại vì mục đích em tới đây là em thử cái súp bò ngư nè. Chị lấy em cái phần này súp bò ngư. Rồi chị bỏ em topping sò điệp, trứng gà non. Rồi. Một món cá. Rồi. Đó. Có cây gà không bạn? Cây gà hả? Giờ có cây gà không chị? Có nhưng mà sợ không đủ đâu. Thôi như đó đủ rồi đó. Đại khái đi. Rồi. Súp là mình sẽ bỏ nấm vô. Nằm ở dưới. Xong rồi muốn quay lại muốn súp. Rồi. Trong súp là nó sẽ có trứng cút. Đó. Rồi. Đây có trứng cút. Em gọi là 55.000 cái nha, cái phần ít thôi nha, rồi topping thêm nha. Đây có trứng cút, có sụn gà. Chị có múc dư súp không? Sao nhiều quá vậy? Nó nếu đổ ra là nó đúng nha. Đúng không? Đổ vô là đúng rồi. Đúng đủ vô cái hộp Rồi, vậy? Đủ luôn không? Tụi em tới mà không đúng vậy là đủ. Chị múc là biết đủ. Rồi chị sẽ bỏ ngò. Đó. Thấy nó súp nó nhiều đó. Thì không, đổ ra là đúng chị ơi. Là em kêu topping là trứng gà non đúng không? Dạ, trứng gà non. Trứng gà non Là 8.000. 8.000 đúng không? trứng gà non 8.000, bào ngư. Đó là trong cái phần Đó. là Đây là sò chỉ có điệp một bò ngư thôi đúng không chị? 55.000 là một con bò ngư. Đó. Rồi em có kêu gì nữa không? Bông móng cá. Bông móng cá. Đây, bông móng cá. Đó. Rồi, càng cúm. Hàng cúm. Dạ. Trên áp thì nó cao hơn. Đó. Rồi. xe nè. Đó. Sau đó là chị sẽ nêm ha. Dạ, tí xíu. Dầu mè, để vô cho nó thơm. Tiêu. Này là mình bán là đồ là nguyên liệu sao chị? Mỗi ngày chị mỗi nhập mới. Mỗi ngày hàng là chị mỗi ngày chị mỗi nhập. Cái thứ nhất, cái thứ hai là đồ là chị làm bán mỗi ngày hết mỗi ngày chứ không để qua ngày sau. Đây là sa tế. Dạ, cho em miếng sa tế. Vừa. Tôi thấy cái muỗng hết hồn. Đó. Rồi. Tức là 55.000 là vẫn là có cái cua này đúng không chị? 55.000 vẫn có cái cua này, còn những cái này là topping mình chưa thêm. Rồi giờ tổng này là nhiêu rồi thầy? Chị nhớ không? Này 55.000, càng gói này là 12.000. 55, 12 là 67. Bông bóng cá là 15.000. 67 với 15 là 72. Sò điệp size M là 82. Sò điệp size M là 12.000. 82 với 12 là nhiêu rồi? 94. Rồi con bào ngư 30.000. Đá bào ngư trong phần súp 55.000. Nãy kêu rồi hả? 55.000. Đúng không? Rồi gì nữa? Trứng gà non. Trứng gà non 8.000. Dạ. Cô già cũng 100.000 ha. Thôi tự tính đi. Tự tính đi. Đây, nói chung là già. Súp bào ngư là 55.000. 20 Rồi trứng gà non là 8.000. Dạ rồi. Còn càng gói này là cái sốt XO với lại cái sốt này sốt XO là mình chấm cho bào ngư. Rồi đây. Còn cái sốt này á, là để cho chấm càng. Cái này là mình Ok. Gì vậy bạn? Đổ mồ hôi lạnh. Không có mồ hôi nóng mà mồ hôi lạnh. Lần đầu tiên tôi thấy một cái gì một cái tô súp nó choáng váng tinh thần như vậy. Tôi nghĩ là chắc mọi người cũng lần đầu tiên mới thấy một cái chỗ bán súp cua mà topping nó nhiều như vậy. Tô này là 100.000 có nha mọi người. Giá cả thì trên menu rồi nha. Súp thì không biết là
Súp thì Phú nghĩ là chắc sẽ có một chút chênh lệch á, tại vì cái tô này sợ chị múc nó khó canh, nhưng mà topping thì giá theo giá tiền rồi nha mọi người. Bây giờ thì Gia Phú xin mời cả nhà, cô chú, anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức súp cua bào ngư siêu topping. Đầu tiên chúng ta cùng xem cái độ sánh của súp nha. Đây, rồi có gà này thấy không? Đó. Ok, cua núp. Cua thử. Có cái mùi bắp khi mà mở cái nồi nước lèo cái nồi súp ra thì cái mùi thơm của bắp, rau củ nó nhiều hơn, và trong nó xen nó có mùi gà nữa. Súp vị rất là thanh. Những cái gà xém đây á mọi người, dày thịt, ăn cũng là cảm nhận luôn. Giờ Phú sẽ trộn ở bên đây nha, có cái nước tương với cái ớt nè. Đó. Vì súp được nấu từ gà cho nên nó có cái vị ngọt. Sụn nè. Ô chà. Trời ơi, cái sụn bự vậy. Sụn gà. À. Đúng là cái này phải có tương có giấm vô thì cái súp này ok hơn. Thì súp này á, Phú thấy là nó, thì mọi người thấy là Phú múc là nó hơi sánh đúng không, nhưng mà ăn nó không có quá đặc, cũng không có đặc quền trong miệng mình. Có một điều là cá nhân Phú thì Phú đi ăn súp thì Phú không thích có bắp lắm. Đó, cá nhân của Phú có thì mình ăn vẫn được thôi. Và dạo này thì có một cái định lý mới mình sẽ nói ra để cho mọi người cùng bình luận nha. Thì Phú lướt trên mạng Phú thấy là có một cái định lý bây giờ là một số người đi ăn họ mặc định là súp nào, chỗ nào bán mà có bắp hoặc là cà rốt gì nè thì súp đó sẽ chắn không ngon. Cái này Phú mới nghe nó hơi kỳ lạ. Thì không biết là mọi người thấy cái suy nghĩ như thế nào, mọi người cùng chia sẻ bình luận ở dưới nha. Đợi chỗ ăn cái sụn gà này. Mới bị đuổi. Giòn. Nói chung là súp chị nấu có gà, ăn nó có cái vị ngọt vừa vị á. Ngồi buổi sáng ăn dày với súp dày á, thêm nước tương nha, hệ thó miệng cái đó nó mới đậm đà hơn. Đây, cua luôn. Đó, muỗng đầy cua. Sáng sớm ăn sáng hơi sang. Thơm quá. Bỏ cái dầu mè vô luôn. Bò bông cá. Dẻo giòn. Trứng gà non này mọi người ơi. Mình nghĩ á, một phần cái súp này nó đặc á là do cái bắp nữa. Nó không có bị cái vị bột nhiều mà ngọt thanh. Càng cúm không nha mọi người. Cắt thịt kìa, không có bị gì vậy. Bị mùi gì là phát hiện liền, chấm cái sốt ra. Không có muỗng.
Đây cái bên đây, cái kia sốt Ido. Chua chua ngọt, mà nó thiên về cái ngọt. Để mà chấm cái này chị cho nước sốt này hơi quá tay ha. Cái này cho ai mà dạng ăn càng cúm nhiều chấm mới đã. Đó. Hello. Wow, bạn ơi, trời What? Nóng. Có ăn vẫn có cái mùi của bắp chan kẽ mọi người. Ai mà thích không thích mùi bắp thì chắc là sẽ hơi tiếc rồi. Đây. Ồ, chứ này. Coi sao đẹp. Size M đúng không? Size M 12.000. Còn một cái loại khổng lồ nữa 30.000, mà cái loại khổng lồ thì buổi chiều mới có. Nó còn độ ngọt thịt, nó xớ thịt dài dài. Tới chùm cuối đặt lên đó. Bầu ngư Nè phải chấm rồi đúng không? đúng rồi. Vua đang tắm con bầu ngư trong cái sốt Ido. Bye bye, đừng có nhúng nữa. Đó, ngon bầu ngư là 30.000, còn súp là 25. Đó, 55. Nhưng mà mọi người thấy cũng súp thì có gà, có trứng cút, có sụn gà ở trong đó, thì chỉ có con bầu ngư thì nó hơi giá hơi ấy thôi. Sốt Ido này thì nó thiên về, tôi thấy là có chanh đắt, chanh ngọt ngọt. Nó giống như cái sốt xí muội nữa mọi người, nó hao cái vị giống như sốt xí muội. Không biết bỏ mấy cái súp, bỏ này vô Phá vậy á. phá không ta? Phá. Chắc phá. Thường ăn súp chúng ta bỏ nước tương thôi. Rồi. Ok. Múc cái trứng gà non lên đây, ăn được cái gà. Mới mua con ăn canh nè. Canh này đứng bán đắt khách á. Rồi thì ngày hôm nay giới thiệu đến mọi người ở quận 12. Quận 12 thì ở nay có một cái địa điểm để mọi người có một nơi không có người đi xa rồi ha. Mấy lần quay chỗ khác xa vậy thì mấy Phú thấy là có những bạn ở xa chạy tới, nhưng mà muốn thấy mọi người thấy đi buổi sáng gì chứ, là tại mình vì công việc mình quay, nhưng mà mình thấy cũng có nể những người mà gọi là yêu thích ẩm thực đó, họ cũng đi từ những nơi xa để họ đến để thưởng thức món ăn, thì cũng rất là nể những vị khách đó. Rồi thì ai mà thích súp cua thì có thể ghé thưởng thức thử súp cua của chị ở đây nha. Thì với đánh giá tổng quan nãy muốn nói thì súp ở đây chị nấu sẽ không cái gia vị nó sẽ không có đậm đà, nó sẽ có cái vị ngọt từ bắp, cà rốt và của cái vị từ cái chị nấu với thịt gà, nó sẽ ngọt thanh. Đó, mình nêm gia vị thêm để cho nó ăn nó bắt vị hơn. Topping thì có rất là nhiều topping để cho mọi người lựa chọn, và các topping nếu ăn để tôi thấy thì rất là tươi mới, sạch sẽ. Đó là những trải nghiệm cá nhân của Phú ngày hôm nay. Rồi còn các bạn thì sao, sau khi xem clip này hãy đến thưởng thức thử nha, và chỉ bán mang về thôi nha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.